Trong livestream, tôi không nhịn được trêu chọc bạn cùng phòng cả đêm tắm 7 lần. Cái quái gì thế này? Khoảnh khắc đó, trên đường xuất hiện đủ loại, tất cả các loại phỉ nhổ vào bạn cùng phòng. Chỉ có một khán giả nghiêm túc trả lời bạn cùng phòng của thích tắm quá, bởi vì cô ta thực sự là một con khỉ. Nhìn thấy màn hình, tôi cứ tưởng đây là trò đùa của cư dân mạng, không để ý. Lúc này chuyện đã thành rồi. Ngươi tắm 7 lần là cái gì? Bạn cùng phòng, tối qua nhiệt độ cao 39 độ vẫn không cho bật điều hòa. Bạn cùng phòng của tôi là một con quái vật, sáng sớm chơi game to tiếng. Một khi cô ta ngủ, không được phép phát ra âm thanh, nếu không cô ta ngay lập tức sẽ thức dậy. Loại bác sĩ nhi khoa này của bạn cùng phòng của tôi vật lộn, tôi bắt taxi cùng cô ta đến sau khi bận rộn, cô ấy thậm chí không có một lời cảm ơn, cuối cùng còn muốn tôi chia 20 tệ tiền taxi. Nhìn thấy những thứ này, tôi đột nhiên cảm thấy bạn cùng phòng của mình thật sự đang chuẩn bị đổi chủ đề. Không ngờ người đó tên là Lăng Phong. Cư dân mạng lại gửi một màn hình. Bạn cùng phòng của bạn rất thích tắm, bởi vì cô ta thực sự là một con khỉ. Khán giả trong màn hình cũng bắt đầu chú ý đến cô ta, liên tục trêu chọc người dẫn chương trình. Bạn cùng phòng của bạn chính thức được chẩn đoán trong phòng livestream quét mã cho khỉ ăn. Mặc dù tôi dám xin lỗi, nhưng Lăng Phong điên rồ về điều này, không quan tâm đến những lời trêu chọc này. Thay vào đó xin lỗi và nói xin lỗi là tôi đánh một chữ. Bạn cùng phòng của cô là một con khỉ nước. Cô ấy tắm điên cuồng, làm cho da này của cô ta đã khô không chịu nổi, sắp sửa tìm người lột da đổi da rồi. Và cô ngày đêm đảo ngược. Linh hồn bất lợi, có vẻ như da của bạn cũng nên được đóng gói. Vài câu nên gửi đến làm cho đầu tôi ầm ĩ. Màn hình tăng nhanh. Bây giờ những kẻ lừa đảo thực sự xuất hiện không ngừng. Để lừa tiền, mọi thủ đoạn đều được sử dụng. Người dẫn chương trình. Tôi vô thức mở trang chủ của Lăng Phong. Nhìn thấy ảnh đại diện của anh ta là một đạo sĩ, ngồi bên vách đá. Trang chủ giới thiệu ngắn gọn chỉ có một câu không có tiếng nói. Là một người dẫn chương trình kiểm tra toàn thời gian. Mỗi ngày tôi đều đắm mình trong dân chủ và 24 chữ khác. Tôi nghĩ người này thật vớ vẩn. Gần đây đã thay đổi điện thoại mới. Livestream của Nhiên rõ ràng hơn. Mọi người đổi mới xong cái cũ đều xử lý như thế nào? Giống như chiếc điện thoại cũ mà tôi từng thay thế. Máy ảnh, đồng hồ đều sẽ gọi quay vòng đến nhà miễn phí để tái chế. Giá cả hài lòng để gửi tiền tại chỗ. Chiếc iPhone 14 của tôi cũng bán được hơn 3.500 chiếc. Nằm ở nhà bán điện thoại di động. Đặc biệt lo lắng, muốn tôi nói, tranh thủ ga còn đáng giá. Nhanh chóng gọi chuyển đến cửa để tái chế là đúng rồi. Tôi nên bác bỏ chuyện này. Nhưng lúc này đã hơn 11 giờ tối rồi. Mưa ngoài cửa sổ cùng với cơn gió dữ dội khiến tôi cảm thấy một nỗi sợ hãi không thể giải thích được. Ngay khi tôi do dự, Lăng Phong lại gửi mấy cái màn hình. Tôi biết cô không tin, tôi sẽ dạy cô vài cách. Khi bạn cùng phòng của cô ra khỏi phòng tắm, lấy nước ép tỏi bóp vào cô ta. Nếu tóc cô ta biến thành cây nước, vậy cô ta là khỉ nước. Hoặc tìm cơ hội nhìn lên đỉnh đầu của bạn cùng phòng. Khỉ nước sẽ có một vết lõm hình vuông trên đỉnh đầu, để tiện cho cô. Màn hình của cô ta vừa gửi xong 1 giây sau, một tiếng khóa cửa phát ra từ phòng tắm. Tôi vật lộn trong 2 giây, cuối cùng cũng lấy hết can đảm mở cửa phòng. Khi tôi thấy người bước ra từ phòng tắm. Sau khi tốt nghiệp, tôi chọn làm bài thi toàn thời gian. Để tiết kiệm nhiều tiền hơn, tôi đã cho 3 cô gái thuê căn nhà 40 của mình. Bản thân chỉ ở một phòng, lộ ra là một huấn luyện viên lặn rất hướng nội. Trần Đại Nhã và Trần Tiểu Kỳ là chị họ của tôi. Cặp song sinh mặc dù là chị em họ, tôi vừa gặp họ nhiều năm trước. Khi chú tôi đi du lịch ở quận Thủy Lợi xa xôi, yêu một cô gái địa phương, sinh ra Trần Đại Nhã và Trần Tiểu Kỳ. Sau đó chú tôi mất liên lạc với người thân. Cho đến năm nay, Trần Đại Nhã và Trần Tiểu Kỳ đến Giang Thành làm việc. Chú tôi mới liên lạc lại với bố tôi. Bố tôi cho họ thuê nhà với giá rẻ. Lần đầu tiên gặp họ, tôi hơi căng thẳng. Mặc dù có sự khác biệt nhỏ về ngoại hình của cặp song sinh, nhưng khuôn mặt của họ gần như giống hệt nhau. Trước đây tôi chủ yếu phân biệt chúng bằng kiểu tóc. Tóc dài và eo của Trần Đại Nhã, còn tóc của Phùng Tiểu Kỳ thì chỉ vào xương đòn. Và bây giờ người này bước ra khỏi phòng tắm, tóc được bọc trong mũ tóc khô. Tôi căn bản không thể phán đoán cô ta là Trần Đại Nhã hay là Trần Tiểu Kỳ. Tôi chỉ có thể đoán. Dự kiến hỏi Đại Nhã, cô tắm xong rồi. Trần Đại Nhã lạnh lùng một tiếng, mang theo một đống quần áo đi về phòng. Nhưng cô ta vừa đi được 2 bước, tất trên cánh tay rơi xuống. Cô ta theo bản năng cúi xuống nhặt. Đúng lúc này, ban đầu là mũ tóc nửa khô nửa ướt, đột nhiên bị nước ngâm một vòng. Trái tim tôi thắt chặt. Lặng lẽ như người giả vờ không nhìn thấy tồn tại, dường như cũng không để ý đến hành động của tôi. Nhặt tất lên rồi về phòng, những nghi ngờ trong lòng như thủy triều. Chẳng lẽ Lăng Phong nói là thật? Trần Đại Nhã trên đầu không thể có một cái hố có thể chứa nước được. Tóc cô ấy rất dài, nếu không lau khô trước khi đội mũ tóc khô, nước nhỏ giọt khi cúi đầu, ngấm ướt mũ tóc khô. Tôi rời mắt khỏi phòng tắm tối tăm, quyết định đi vào bếp. Thay vì tự suy nghĩ tại sao không kiểm tra những gì Lăng Phong nói, nếu đây chỉ là sự trùng hợp thì sao? Sau khi khóa cửa phòng tắm, nhìn xung quanh, ánh mắt cuối cùng cũng rơi vào trên sàn phòng tắm. Một mái tóc đen ướt át lặng lẽ chìm đóng. Tôi đi qua, đĩa giấm trong tay nhẹ nhàng, cũng coi như là biết chậm rãi nhỏ giọt trên khối tóc kia. Rồi tôi lấy điện thoại ra, nhắm ống kính livestream vào dò dỉ. Đột nhiên tóc trong cổng sàn bắt đầu hơi rung. Mấy sợi tóc đen dài bất ngờ nhanh chóng nở ra thành có nước màu xanh lá cây, giống như một con giun đất màu xanh lá cây điên cuồng. Mồ hôi lạnh toát ra từ trán tôi.
Đây cũng bị dầu run lên Trần Đại Nhã. Cô ta thật sự có thể là khí nước. Trong khi đó cũng sôi trào. Tôi có bị lóa mắt không? Tóc biến thành cỏ nước rồi. Đây không phải là hiệu ứng đặc biệt của người dẫn chương trình phải không? Cẩn thận, người dẫn chương trình làm như vậy trước đây đã bị chặn rồi. Lăng Phong, nhanh chóng làm sạch cây thủy sinh trong cống sàn. Đừng để con khỉ nước phát hiện ra cô biết sự thật. Nếu không đợi tôi trả lời lại. Vì vậy, nơi này đột nhiên phát ra một tiếng nhấp chuột. Cơ thể tôi gần như có điều kiện, có thể bước vào rò rỉ sàn. Vội vàng nhét điện thoại vào túi. Nhìn lại, Trần Đại Nhã đang đội mũ tắm, dùng ánh mắt lạnh lẽo nhìn thẳng vào tôi. Làm sao cô vào được? Tôi vô thức hỏi, cố gắng giữ giọng nói bình tĩnh. Cô ta hơi nhăn mũi. Mùi gì vậy? Cô đang làm gì vậy? Tôi đè nén và làm tan nát trái tim, chỉ vào hương thơm ở góc. Lộ ra nói nhà vệ sinh có côn trùng. Tôi gọi hương chống côn trùng. Cô ta nhìn theo ngón tay tôi, sắc mặt hơi lỏng lẻo một chút. Gần đây có rất nhiều bọ ở Trung Quốc. Tôi thầm thở phào nhẹ nhõm. Mùi hương của khí đã che đi mùi tỏi rồi. Đại Nhã, sao cô vào được đây? Tôi nhớ đã khóa cửa. Đồ tạo tác của Trần Đại Nhã đột nhiên mềm lại. Ánh mắt lạnh lẽo vừa rồi dường như chỉ là ảo giác của tôi. Xin lỗi. Khóa cửa bị hỏng. Tôi đã phát hiện ra nó vào buổi chiều. Tôi muốn nói với cô, nhưng không gặp cô. Cô ta dừng lại một chút, giải thích rằng cô thường tắm vào buổi sáng. Nhớ đến Lộ Dao cũng tắm xong rồi. Tôi tưởng không có ai gõ cửa. Tôi chợt sững sờ. Trần Đại Nhã vừa rồi rõ ràng đang ở cửa phòng tắm nhìn tôi. Không, mặc dù mũ tóc khô của họ trông giống hệt nhau, nhưng chiếc mũ của Trần Đại Nhã trước đó đã bị ngâm nước rồi. Và trước mắt cái này Trần Đại Nhã rõ ràng là khô. Sau 1 phút sao có thể làm nhanh như vậy? Hai người này căn bản không phải cùng một người. Chưa đợi tôi giải tỏa đầu óc, Trần Đại Nhã trước mắt đột nhiên mở miệng tiểu bối. 7 lần tắm có khiến cô phải chờ lâu không? 7 lần tắm trong lòng đột nhiên thắt chặt. Vừa rồi cái kia Trần Đại Nhã rõ ràng là khí nước, mà bây giờ cái này Trần Đại Nhã, cô ta đã tắm 7 lần. Chẳng lẽ hai người bọn họ đều là khí nước? Nhưng Lăng Phong rõ ràng nói chỉ có một người. Và tóc trong cống sàn chỉ có một phần biến thành cỏ nước, còn lại là tóc bình thường. Một ý nghĩa leo lên lưng. Tim tôi gần như nhảy đến cổ họng. Chơi trò chơi, tôi cố gắng kìm nén sự bối rối, miệng cưỡng bắt ra một chút bình tĩnh là được rồi. Miệng cô ấy hơi nhếch lên, nhặt máy sấy tóc và bỏ đi. Lúc đi còn chu đáo đóng cửa phòng tắm cho tôi. Tôi không thể lo sợ nữa, cởi áo khoác và bọc cây thủy sinh trong cống sàn, nhanh chóng mở cửa phòng tắm chuẩn bị chạy trốn. Ngay khi tôi mở cửa, ngoài cửa đột nhiên xông vào một người, đó là Lộ Dao. Cô ấy ướt hết cả tóc, nhỏ giọt nước, giọng nói yếu ớt, gần như không thể nghe thấy. Tôi đi ra ngoài mà không có ôm, có thể để tôi đi tắm trước không? Tôi ngây ngốc gật đầu, ra hiệu cho cô ta nhanh vào. Tôi không có tâm trạng để tắm, phải lập tức ôm chặt đầu. Bất kể ai là vòi nước, tất cả đều phải giao cho chuyên gia xử lý. Sau khi trở về phòng, nhanh chóng gửi một tin nhắn riêng cho Lăng Phong. Tôi sẽ gọi cảnh sát. Lăng Phong Zeberzicetic tuyệt đối không thể báo cảnh sát. Nếu không cô sẽ không sống qua đêm nay. Tối nay lúc 12 giờ, một giọt nước, con khỉ sẽ lột hết lớp da cũ đó. Bây giờ bên ngoài có gió và mưa lớn, miễn là trong nước, ma lực của màn nước tăng gấp đôi. Nó thậm chí không cần phải lột da cô. Cô gái trực tiếp thay thế cô. Trong tay vô thức chui vào điện thoại di động. Tim đập nhanh hơn, màn hình của Lăng Phong Tử lại nhảy ra. Thực ra cô không cần lo lắng quá nhiều. Tiêu diệt khí nước rất đơn giản. Tôi vội vàng trả lời. Đơn giản thế nào? Khí nước lột ra từ 11:58 đến 12 giờ tối nay. 2 phút này là lúc nó dễ bị tổn thương nhất. Tôi nhìn mặt cô, kết cấu thô lông mày, giữ hai mí mắt, màu tai. Đây là bộ mặt của thành khẩu thổ, 5 yếu tố đất, nước tự nhiên. Vì vậy, cô chỉ cần tìm một nắm đất, đổ một giọt máu của chính mình, rắc lên người nó, khí nước sẽ biến mất. Tôi nhăn mặt. Mặc dù đừng hoảng sợ, nhưng nỗi sợ trong lòng. Hãy để tôi nắm chặt ống hút cứu mạng này. Thật sự đơn giản như vậy. Vâng, đơn giản vậy thôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, khuôn mặt hướng về phía cửa sổ. Cũng may là tôi có mặt trên bệ cửa sổ. Cây xương rồng là đủ rồi, nhưng giọng nói vừa rơi xuống, nhận thức dữ liệu về những gì. Trái tim tôi dường như bị đàn ông mạnh mẽ ngừng treo giữa không trung. Đến vừa rồi khi chờ tắm, tôi đã tới cây xương rồng. Câu trả lời của Lăng Phong lập tức nhảy ra ngoài. Cô phải tìm đất khô ngay lập tức. Đầu óc tôi quay cuồng. Ngoài cửa sổ đang mưa to, đi ra ngoài tìm đất khô là không thể, chỉ có thể tìm cách ở nhà. Nhờ khi mua cây xương rồng tôi đã mua 4 chậu, gửi riêng cho Trần Đại Nhã, Trần Tiểu Kỳ và Lộ Dao. Bây giờ tôi không thể xác định ai là khí nước, vì vậy tôi quyết định đến phòng để xem. Tôi tắt điện thoại, bỏ điện thoại vào túi, luôn sẵn sàng cho các tình huống bất ngờ. Tiếng nước trong phòng tắm. Lộ Dao đang tắm, phòng cô ta không có đèn, nhưng cửa lại hơi mở. Nhìn từ phòng khách, có thể nhìn rõ chậu xương rồng trên bệ cửa sổ. Tôi liếc nhìn phòng của Trần Đại Nhã và Trần Tiểu Kỳ, cửa đóng chặt, dường như không có một chút tức giận. Vào phòng, phải mất 20 giây để nhìn thấy một cây xương rồng. Mặc dù tôi làm vậy để bảo vệ bản thân, nhưng dù sao cũng tự tiện vào phòng người khác, trong lòng không dính có chút tội lỗi. Tôi hít một hơi thật sâu, bước nhanh về phía gờ cửa sổ của Lộ Dao. Lời nhắc nhở uy chất vang lên trong túi tôi. Âm thanh chói tai khiến trái tim tôi đột nhiên trôi. Tội lỗi lấy điện thoại di động ra, định tắt chuông. Màn hình điện thoại mở khóa ngay lập tức. Một số tin nhắn mới xuất hiện liên tiếp, mỗi cái đều khiến tôi ngày càng sợ hãi. Tin nhắn uy chất này là do Trần Đại Nhã gửi đến.
chúng ta cùng đi ăn lẩu nhé, nhớ gọi Lộ Dao. Hôm nay tôi và Tiểu Kỳ đều ở trong phòng tắm 7 lần. Xin lỗi vì đã mất nhiều thời gian như vậy. Ngày mai là ngày tế thần ở quận Thủy Lê, tối nay phải tắm 7 lần. Để tỏ lòng kính trọng với các vị thần, mặc dù chúng tôi không ở quận đó, mẹ tôi vẫn khăng khăng chúng tôi tuân theo truyền thống này. Tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên, tìm kiếm thông tin về quận Thủy Lợi, trang web được tải nhanh chóng. Trần Đại Nhã không nói dối, quận Thủy Lê của thật có phong tục như vậy, thậm chí từng được truyền hình địa phương đưa tin. Khi tôi tìm kiếm thông tin, Trần Đại Nhã lại gửi mấy tin nhắn nữa rồi. Lộ Dao và cô ở cùng một chỗ. Ngày mai các cô không có tục lệ tế thần. Tại sao hôm nay cô ấy tắm nhiều như vậy? Trái tim tôi thắt chặt, lập tức trả lời cô ta đã tắm bao nhiêu lần. Trần Đại Nhã trả lời, tôi thấy cô ấy rửa 5 lần khi tôi quay lại. Sau này Tiểu Kỳ vẫn luôn dùng phòng tắm, Lộ Dao chỉ có thể chờ đợi. Sau đó tôi nói với cô ta, phong tục của chúng tôi có thể phải đợi thêm một chút nữa. Cô ta đã ra ngoài, bên ngoài trời mưa to quá, cô ta còn không mang theo ông. Tôi hỏi, ý cô là khi cô ấy ra ngoài, trời đã mưa rất to. Trần Đại Nhã xác nhận được, Lộ Dao đây là cố ý muốn bị mưa sao? Nếu coi mưa cũng là một lần tắm. Cô ấy viết tổng cộng 7 lần, Trần Đại Nhã và Trần Tiểu Kỳ là vì theo phong tục. Tại sao lại nhiều lần như vậy? Tôi chợt nhớ đến bức ảnh lặn trên tường của cô ấy, nhận ra Lộ Dao có thể thực sự là một con khỉ nước. Tôi lập tức quay người chuẩn bị rời đi, nhưng cửa phòng tắm đột nhiên phát ra tiếng động nhẹ nhàng. Cửa mở ra, tiếng bước chân của Lộ Dao lập tức vang lên. Trong lòng tôi căng thẳng, do dự cầm lấy cây xương rồng trên bệ cửa sổ, trốn trong tủ quần áo của hắn. Bây giờ là 11:45. Theo lời của Lăng Phong, khỉ nước sẽ bắt đầu lột da lúc 11:58. Tôi chỉ cần trốn trong tủ quần áo trong 13 phút, chờ cô ta lột da trước khi phát động tấn công. Tủ quần áo của Lộ Dao là 2 cánh cửa lớn. Khi tôi vào, cố ý để lại một khe hở nhỏ 3 cm. Qua khe hở, tôi thấy rõ cô ấy đang ngồi trước tủ quần áo, bắt đầu chơi điện thoại. Trong bóng tối của căn phòng, qua đèn đường ngoài cửa sổ, tôi thấy anh ta mở ra. Một linh cảm không rõ ràng hiện lên trong lòng. Tôi nhớ 3 người họ không chơi phần mềm này, nhưng ứng dụng vận hành thành thạo của Lộ Dao thì thầm tự nhủ không biết cái kia. Như thể cổ họng bị người ta bóp làm cho người ta không lạnh mà đứng. Hả? Livestream của con đĩ này. Lộ Dao nghiến răng nói. Tim tôi gần như ngừng đập, bởi vì tôi là Trần Tiểu Bố. Phản ứng đầu tiên của tôi là nhanh chóng tắt livestream. Nếu cô ta đóng cửa, cô ta sẽ thấy có gì đó không ổn. Nhưng khoảng cách với Lộ Dao quá gần, cho dù phát ra một chút âm thanh cũng có thể bị cô ta phát hiện. Lộ Dao tùy ý vứt điện thoại di động đi, bắt đầu tẩy trang, rửa sạch mọi thứ trông bình thường, cẩn thận xé lông mi giả ra, lau sạch son môi, hành động nhẹ nhàng như đang tiến hành một nghi lễ. Tuy nhiên, mọi thứ nhanh chóng thay đổi kịch tính. Lộ Dao bắt đầu dùng sức xé tóc giả của mình, có lẽ là keo hai mặt dính quá chặt. Khuôn mặt đau đớn của cô ấy bị biến dạng, tinh tế trên trán, những hạt mồ hôi. Điều đáng lo ngại là cô ta dường như đang tận hưởng nỗi đau. Xé càng mạnh càng vui, khi nhiệt tiếp tục tăng. Đầu tiên là áo khoác, sau đó là áo thun, vest ngực giả, cuối cùng bao da người silicone. Trong khoảnh khắc đó, đông máu. Lộ Dao là một người đàn ông, và vẫn là một người đàn ông toàn thân dựa vào bao da người silicone. Trong gương, dưới đầu chọc là một khuôn mặt trắng bệch và hung dữ, cơ thể gần như không có chút thịt nào, chỉ có một vài xương sườn kệ ra vì biến dạng do bỏng nhiệt độ. Hắn nhìn chằm chằm vào gương, đột nhiên hắn bắt đầu điên cuồng gãi da mình, giọng nói trầm thấp và tuyệt vọng. Tại sao vẫn còn ngứa như vậy? Không muốn tắm và ngủ nữa. Rõ ràng là tôi đã tắm nhiều lần như vậy rồi. Tại sao vẫn còn ngứa? Những biện pháp dân gian này đều là nói dối sao? Cảnh tượng trước mắt giống như một cơn ác mộng. Trong đầu tôi liên tục nhớ lại quen biết với Lộ Dao. Lúc đó chúng tôi ở khu phố cùng nhau cho mèo Hoàng ăn, thậm chí từng tranh giành cùng một con mèo để triệt sản. Hắn ta vô tình đề cập rằng đã bị chủ nhà phá vỡ hợp đồng, không tìm được nhà phù hợp. Vì lòng tốt, tôi cho anh ta thuê phòng trống. Hợp đồng đã ký rất đơn giản, hầu như không có hồ sơ. Bây giờ nhìn lại, từ khi Lộ Dao chuyển vào khu phố, số lượng mèo lớn giảm dần. Tin tốt lúc này là Lộ Dao không có tóc, không phải là khỉ nước. Tin xấu là Lộ Dao là đàn ông, vẫn là một kẻ biến thái, muốn đặt tôi vào tuyệt vọng. Nếu anh ta thực sự là một con khỉ nước, cái này trong tay tôi có thể tiêu diệt hắn. Nhưng nếu anh ta là biến thái, vậy người bị tiêu diệt nhất định là tôi. Tôi nín thở, trong lòng không ngừng cầu nguyện Lộ Dao có thể đi tắm thêm một lần nữa. Nhưng hắn lại chậm rãi đi đến trước tủ quần áo, nhấc điện thoại lên và trượt màn hình. Lạ sao hôm nay mới có thể livestream, hình ảnh lúc nào cũng tối. Hắn cầm điện thoại đến trước tủ quần áo, cười khẽ thành tiếng. Chắc là cô ta không trốn ở đâu đó livestream phải không? Máu trong người tôi dường như đang sôi, dường như mọi mạch máu đang cảnh báo tôi. Tôi có thể cảm nhận được tay của Lộ Dao đã đặt trên cửa máy. Chỉ cần một cái đẩy nhẹ là cửa sẽ mở ra, và tay tôi không chạm vào điện thoại di động. Nếu anh ta mở cửa tủ, tôi có thể chụp ảnh khuôn mặt của anh ấy lần đầu tiên. Tôi đã chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Nếu tôi bị hắn giết, có rất nhiều khán giả trong phòng livestream, cảnh sát sẽ sớm tìm ra hung thủ. Nhưng lúc đó tôi có thể không còn nữa. Khi sự tuyệt vọng từ từ tấn công tôi, gõ, tiếng gõ cửa giống như một tia bình minh. Là tôi. Hai chữ ngắn ngủi này khiến tôi thở phào nhẹ nhõm. Lộ Dao lập tức buông tay ra một cánh cửa, nhanh chóng sắp xếp trang điểm. Chưa đầy 1 phút, kết nền của hắn đã được trang điểm xong rồi. Vài giây sau, hắn cẩn thận kiểm tra lại chính mình trong gương. Vừa mở cửa, đứng ngoài cửa là Trần Tiểu Kỳ.
Khi cánh cửa mở ra, Trần Tiểu Kỳ liền nhào vào lòng Lộ Dao, nhìn lên và hôn lên mặt cô ấy. Tôi kinh ngạc bởi hình ảnh trước mắt. Bình thường Trần Tiểu Kỳ và Lộ Dao gặp nhau đều không nói chuyện, làm sao có thể có hành động thân mật như vậy. Giờ phút này Trần Tiểu Kỳ đang trìu mến nhìn Lộ Dao. Tiểu Lộ, về phòng tôi được không? Tôi có chuyện muốn nói với cô. Lộ Dao ngượng ngùng cúi đầu, nhẹ nhàng đáp lại, tất cả chỉ là ảo giác. Tôi không kịp nghĩ, tiếng bước chân của họ dần dần biến mất. Nghe thấy tiếng Trần Tiểu Kỳ đóng cửa, tôi nhanh chóng đẩy cửa trượt chạy về phía phòng khách. Nhưng lúc này, tôi thấy cô ấy đang đứng trước cửa phòng tắm, nhìn chằm chằm vào cây xương rồng trong tay tôi, sắc mặt tái nhợt. Tiểu bối, nửa đêm cô làm gì với cây xương rồng vậy? Góc này Trần Đại Nhã hẳn là nhìn thấy. Tôi hoảng hốt chạy ra khỏi phòng của Lộ Dao, nhưng cô ta không có hứng thú với nó, nhìn chằm chằm vào cây xương rồng trong tay tôi. Chẳng lẽ hắn là khỉ nước? Lộ Dao mua dung dịch dinh dưỡng thực vật, tôi bảo cô ta cho tôi bôi chút. Tôi cảm thấy ớn lạnh, cố gắng nở nụ cười. Đã muộn rồi. Thanh Lịch, cô nghỉ ngơi sớm một chút rồi. Nói xong không đợi Trần Thanh Nhã trả lời, tôi nhanh chóng quay người vào phòng, lần đầu tiên khóa cửa. 10 phòng livestream rất sôi động, màn hình rất nhanh. Người dẫn chương trình thế nào rồi? Lâu như vậy màn hình đen sẽ không thật sự bị mà nước. Được rồi, tôi nhanh chóng báo cáo bình an cho mọi người. Sau đó nhanh chóng gửi tin nhắn riêng cho Lăng Phong. Anh có chắc chỉ có một con khỉ nước không? Lăng Phong. Cuối cùng tôi mới tìm được một đống đất khô, chỉ một giọt máu. Chờ đến 11:58 ném vào con khỉ nước có được không? Lăng Phong, nếu chỉ có một đám đất, cô phải xác nhận xem ai mới là khỉ nước. Nhớ đừng ném nhầm, nếu không một khi chiếm được sự nổi tiếng của người khác không có hiệu quả. Tôi nghi ngờ hỏi còn phải xác nhận cái gì nữa. Tôi có chìa khóa phòng của họ, đến lúc đó ai đổi ra chắc chắn là khỉ nước. Cô không có bất kỳ pháp lực nào, làm sao có thể nhìn thấy ma? 2 phút thay ra, con khỉ nước trong mắt cô vẫn còn, sẽ hoạt động như một người bình thường. Khi cô tỉnh lại, nó đã thay xong rồi. Tôi cầm điện thoại thì sao? Tôi có một nghi phạm, nhưng cũng không thể hoàn toàn chắc chắn. Có ảnh của cô ấy không? Tôi cắn môi rồi suy nghĩ một chút. Đã gửi một bức ảnh của tôi, Trần Đại Nhã và Trần Tiểu Kỳ. Lăng Phong trả lời rất nhanh. Người có mái tóc dài nhất là má nước. Tai cô ấy có đầu màu đen, tai có nốt ruồi màu xám. Tại sao đại diện cho ma nước? Cửa vào, hổ và đen tượng trưng cho nhào lộn. Đây là ác thủy. Trong ảnh, tóc của tôi và Trần Tiểu Kỳ móc vào xương đòn, còn Trần Đại Nhã thì tóc dài và eo. Quả nhiên, mà nước chính là Trần Đại Nhã. Bây giờ là 11:50. Tôi nắm đất máu thắt trong tay, chuẩn bị đợi trong phòng 8 phút. Nhưng tôi chợt nghĩ nếu Trần Đại Nhã là quỷ nước, vậy Trần Tiểu Kỳ chỉ là một người tích cực. Vừa rồi nhìn thấy Lộ Dao bối rối mặc quần áo, rõ ràng Trần Tiểu Kỳ không biết anh ta là đàn ông, vẫn là một con mèo biến thái. Bây giờ họ ở chung một phòng, Trần Tiểu Kỳ có gặp nguy hiểm không? Sau một hồi suy nghĩ, quyết định gửi video cho Trần Tiểu Kỳ. Trần Tiểu Kỳ, nhạc chung video của cô ấy là một bài hát cũ, Tình yêu như thủy. Tôi đợi đến khi bài hát này kết thúc, cô ấy vẫn không trả lời. Tôi nhanh chóng gọi thêm một lần nữa, vẫn chưa trả lời. Sẽ không có chuyện gì xảy ra chứ? Một cơn hoảng loạn trong lòng. Vừa rồi Trần Tiểu Kỳ mặc dù vô ý nhưng đã cứu tôi. Bây giờ tôi lại có thể thấy chết mà. Tôi bỏ đất vào túi áo khoác, lấy một cái đầu sói sắt, can đảm. Tôi gõ cửa phòng Trần Tiểu Kỳ. Kỳ Kỳ, cô có trong phòng không? 3 giây sau, giọng nói hơi mơ hồ của Trần Tiểu Kỳ vang lên. Có phải là tiểu bối? Có chuyện gì vậy? Tôi đã ngủ rồi. Tôi quay đầu lại nhìn phòng của Lộ Dao, cửa vẫn mở, có nghĩa là anh ta hoàn toàn không phát hiện. Lộ Dao nhất định vẫn còn ở trong phòng của Trần Tiểu Kỳ. Tôi nghiêm túc nói, Tiểu Kỳ, mở cửa đi, tôi có chuyện rất quan trọng muốn nói với cô. Được rồi, vậy cô chờ tôi một chút. Tôi mặc quần áo vào. Giọng nói của Trần Tiểu Kỳ nghe có chút thiếu kiên nhẫn, dường như không nhận thức được mức độ nghiêm trọng của tình hình. Chẳng lẽ tôi đoán sai rồi? Tôi đặt tai lên cửa, tôi nghe thấy một giọng nói nhỏ trong phòng. Tiếng bước chân dần đến gần, cửa bị Trần Tiểu Kỳ mở ra. Tôi vô thức nhìn về phía sau cô ta, phát hiện không có ai. Trần Tiểu Kỳ mặc đồ ngủ, mắt ngủ dễ dàng bật đèn lên. Tiểu bối, có chuyện gì quan trọng phải nói bây giờ không? Tôi đứng ngoài cửa, trong khi suy nghĩ nhanh nên nói dối như thế nào. Một bên lặng lẽ nhìn phòng của Trần Tiểu Kỳ. Phòng của cô ấy không lớn, ngoại trừ một tủ quần áo lớn, nhưng cái khác trong nháy mắt. Nghĩ đến lúc này tôi cũng trốn trong tủ quần áo, tôi không khỏi chỉ còn lại vài phần. Kỳ hay là cô vào phòng tôi nói đi. Trần Tiểu Kỳ cắn môi dưới, mắt lé lên một chút cáu kỉnh. Có gì cô cứ nói ở đây đi. Tôi thực sự rất buồn ngủ. Tôi đã cân nhắc một chút, mở miệng nói Tiểu Kỳ. Thực ra, Lộ Dao chỉ mới nói được một nửa. Điện thoại đột nhiên rung 2 cái. Tôi nhìn xuống, hóa ra là Lộ Dao gửi 2 tin nhắn thoại. Vì thận trọng, tôi đã đặt hàng chuyển đổi giọng nói. Nhưng khi những từ chuyển đổi nhảy ra từng cái một, lại như một đạo sét đánh ở trên đầu tôi. Cứu, Trần Tiểu Kỳ muốn giết tôi. Tiểu bối, tại sao lời nói của cô luôn nói một nửa? Không nói xong Trần Tiểu Kỳ 2 tay ôm ngực, trên mặt nở nụ cười. Lộ Dao rốt cuộc là cái gì vậy? Tôi nuốt một chút, cố gắng giữ bình tĩnh. Tôi nhầm rồi, đi ngủ đi. Nói xong tôi quay người muốn rời đi, nhưng cô ta lại nắm lấy tay trái của tôi. Nếu không vào phòng tôi nói đi. Tôi vô thức muốn thoát ra, không ngờ sức mạnh của cô ta lại lớn như vậy. Tôi không thể thoát ra được, mồ hôi lạnh chảy ra từ trán tôi. Trong lòng thầm nghĩ không tốt, tay phải nắm chặt cái búa sắt.
Nếu cô ta kéo tôi vào phòng một lần nữa, tôi e rằng chỉ có thể kết thúc bằng một Trần Tiểu Kỳ, cô kéo tiểu bối làm gì vậy? Ngay lúc này, Trần Đại Nhã từ phòng đi ra, trừng mắt nhìn Trần Tiểu Kỳ một cái. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng đã phá vỡ thể bế tắc. Không sao đâu, tôi chỉ đùa với tiểu bối thôi. Trần Tiểu Kỳ có vẻ sợ hãi nhìn Trần Đại Nhã, nhanh chóng buông tay tôi ra. Tôi quay lại phòng mà không nhìn lại, trong lòng thầm nghĩ ba người bạn cùng tôi không thể chọc nổi ai, thật kinh khủng. Tôi nhanh chóng khóa cửa lại, tâm niệm chỉ cần đợi đến 3 phút lại ra ngoài tiêu diệt khỉ nước, nhưng chỉ 10 giây, cửa phòng đột nhiên bị đẩy ra. Trần Đại Nhã xông vào, tôi nhìn chằm chằm vào cô ta, tay phải nắm chặt đầu sói sắt, tay trái giấu trong túi, luôn sẵn sàng đối phó với tình trạng nôn mửa. Trần Đại Nhã khóe miệng cong lên, một nụ cười cay đắng. Bối, cái búa này dùng để chống lại tôi sao? Tôi ở đây để bảo vệ cô. Tôi ngẩng đầu lên, trong lòng đầy nghi ngờ. Trần Đại Nhã nghiêm mặt đến thời gian khẩn cấp. Để tôi nói ngắn gọn, bố tôi cũng chính là chú cô. Chú Lâm Tuấn tính ra năm nay sẽ có một tiết. Vì vậy, hãy để tôi bí mật bảo vệ cô. Tôi mở miệng, do dự cho nên cô cũng là người tu đạo. Trần Đại Nhã lắc đầu, tôi chỉ biết chút lông thú, thậm chí không phải là nhập cảnh. Sở dĩ có thể ngăn chặn tà cho cô là bởi vì tôi là tiên thiên ngũ hành thiên khô địa chi, tất cả đều là nước. Tôi như vậy sinh ra đã là khắc tinh của tà ác. Trong lòng tôi chợt nhận ra, thủy mệnh các bẩm sinh của cô ấy có thể đang bị phá hủy. Có phải vì tôi sắp ném cô ta bằng đất? Vậy chúng ta làm gì bây giờ? Tôi hỏi nửa tin nửa nghi ngờ. Trần Đại Nhã giơ điện thoại lên trước mặt tôi. Trên màn hình hiển thị lịch sử điện thoại của cô ta. Tôi vừa gọi cảnh sát rồi, nhưng cảnh sát sẽ đến trong 20 phút nữa. Chúng ta không thể chờ lâu như vậy. Gật đầu, cuối cùng cũng nhận ra sự chân thành của cô ta, quyết định cùng cô ta đến đồn cảnh sát để được giúp đỡ. Nhưng cái búa sắt trong tay khiến tôi do dự. Trần Đại Nhã dường như cảm nhận được sự lo lắng của tôi. Tôi biết cô không hoàn toàn tin tưởng tôi. Cái búa sắt này cô vẫn nên mang theo đi, chỉ cần bỏ nó vào túi thôi, nếu không bị cảnh sát nhìn thấy chắc chắn sẽ gây nghi ngờ. Niềm tin của tôi vào cô ấy đã tăng thêm một chút. Chuẩn bị khóa cửa và cùng cô ta đến đồn cảnh sát. Đột nhiên một cơn gió thổi qua, phát ra một tiếng động lớn. Trần Tiểu Kỳ lập tức mở cửa phòng. Hai người đi đâu vậy? Trên mặt Trần Đại Nhã hiện lên một tia sức mạnh tàn nhẫn, trong giọng nói có lời đe dọa. Tôi và bối có việc phải đi. Kỳ Kỳ, nghỉ ngơi sớm đi. Trần Tiểu Kỳ không để ý đến lời cảnh báo của cô ta, nhìn thẳng vào mắt tôi và nói, bây giờ bên ngoài có gió và mưa lớn, ra ngoài có an toàn không? Lời nói của cô ấy làm tôi tỉnh táo. Tôi gần như quên mất những gì Lăng Phong vừa nói. Bóng ma nước tăng gấp đôi sức mạnh trong nước. Nếu Trần Đại Nhã thật sự là quỷ nước, một khi chúng tôi ra ngoài, búa trong túi tôi không thể chế ngự được cô ta.